Chào bạn, bạn có bao giờ vừa thua một lệnh, lập tức vào thêm lệnh khác để gỡ lại? Và rồi, thay vì gỡ, bạn lại thua thêm, cháy cả tài khoản. Nếu có thì bạn đã rơi vào cái bẫy cực kỳ nguy hiểm có tên Revenge Trading, giao dịch trả thù thị trường. Đây chính là cạm bẫy tâm lý đốt cháy tài khoản nhanh nhất mà 90% trader mới đều mắc phải. Trong video này, tôi sẽ chia sẻ cho bạn Revenge Trading là gì và vì sao nó lại nguy hiểm, các dấu hiệu nhận biết và cách thoát khỏi vòng xoáy nguy hiểm này. Bắt đầu thôi. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu Revenge Trading là gì. Revenge Trading, đúng như tên gọi của nó, là hành động giao dịch vì cảm xúc muốn trả thù thị trường sau khi vừa thua lỗ. Bạn không còn trade vì chiến lược mà trade vì sự tức giận, nóng vội và mong muốn lấy lại những gì đã mất. Ví dụ, bạn vừa thua 100 đô, thay vì dừng lại để phân tích, bạn lập tức đặt một lệnh to gấp đôi, hy vọng thắng để gỡ lại. Kết quả là gì ạ? Thường thì chúng ta sẽ bị thua thêm và vòng xoáy cứ thế lặp lại cho đến khi cháy cả tài khoản. Đây chính là nguyên nhân số 1 khiến trader không thể tồn tại lâu dài. Vậy vì sao Revenge Trading lại nguy hiểm? Revenge Trading nguy hiểm vì 3 lý do. Thứ nhất đó là mất kỷ luật. Cảm xúc trả thù thị trường là một cảm xúc rất là mạnh. Và khi đã có nó rồi, bạn bỏ qua toàn bộ kế hoạch, setup kỹ thuật, chỉ lao vào vì cảm xúc. Đây là một cái điều thực sự là nguy hiểm. Cái nguy hiểm thứ hai có thể kể đến đó là rủi ro phóng đại. Đa phần khi trả thù thì trader thường tăng khối lượng vào lệnh lớn hơn để gỡ nhanh. Và đây chính là lúc risk management hay là quản lý rủi ro bị phá vỡ. Nguy hiểm thứ ba là tâm lý tiêu cực chồng chất. Thua lỗ tạo ra tức giận lại tạo ra Revenge Trading. Và khi tiếp tục thua, bạn rơi vào tuyệt vọng. Đây là con đường nhanh nhất dẫn đến cháy tài khoản. Thực tế, nhiều trader không thua vì chiến lược mà thua vì không kiểm soát được tâm lý trả thù thị trường. Để nhận biết những cái mối nguy hiểm đó thì có những cái dấu hiệu rất là rõ cho thấy bạn đang rơi vào Revenge Trading. Đó là bạn vừa thua xong lập tức vào lệnh mới mà không có setup rõ ràng. Tăng gấp đôi hoặc là gấp 3 khối lượng để gỡ. Chơi nhiều hơn bình thường bất chấp mệt mỏi. Cảm giác nóng ruột, không thể ngồi yên nếu chưa vào thêm lệnh. Và sau vài lệnh, bạn không còn quan tâm đến chiến lược, chỉ muốn thắng để lấy lại tiền. Nếu bạn thấy mình có từ 2 cho đến 3 dấu hiệu trở lên thì bạn chắc chắn đang rơi vào Revenge Trading và đây là lúc bạn cần dừng lại ngay. Vậy làm thế nào để thoát khỏi Revenge Trading? Thoát khỏi Revenge Trading không dễ vì nó gắn liền với cảm xúc. Nhưng để từng bước tránh được nó, bạn có thể áp dụng 5 bước sau. Thứ nhất đó là đặt giới hạn thua lỗ. Ví dụ nếu bạn thua 2% tài khoản trong một ngày thì dừng giao dịch ngay, tắt máy, không nhìn vào thị trường nữa. Nếu như bạn còn nhìn lại thị trường trong ngày hôm đó thì với một cái tâm lý không tốt, bạn sẽ có thể vào lệnh ở những cái tình huống mà thị trường nó không được đẹp cho lắm. Bước thứ hai đó là viết nhật ký giao dịch. Khi ghi lại cảm xúc sau lệnh thua, bạn sẽ có ý thức rõ ràng hơn về hành vi của mình. Có thể nói, nhật ký giao dịch nó là một công cụ rất là hữu ích cho các trader, đặc biệt là đối với những người mới. Tuy nhiên, để nó thực sự là có hiệu quả thì các bạn cũng cần phải biết cách để ghi nó. Một cái nhật ký giao dịch tốt thì ở đó các bạn cần phải ghi đầy đủ những cái thông tin như là thời điểm vào lệnh, khối lượng lệnh, điểm ra, vào, lý do vào lệnh, tâm lý khi các bạn vào lệnh, tâm lý trong quá trình các bạn giữ cái lệnh đó và tâm lý khi các bạn kết thúc cái lệnh đó. Ngoài ra thì các bạn cũng cần phải tổng hợp được những cái thông số của các cái lệnh giao dịch sau một tuần, một tháng để có thể có những cái đánh giá và rút kinh nghiệm. Cái công cụ này nó không chỉ giúp cho các bạn tránh được Revenge Trading mà nó còn giúp cho các bạn có thể học được từ những cái sai lầm và xác định được điểm mạnh của bản thân mình. Và về lâu về dài, khi các bạn có được một cái sự thống kê về kết quả giao dịch, các cái phương án ra vào lệnh thì các bạn sẽ có được một cái phương pháp để có thể giao dịch với cái hiệu quả cao nhất. Trên kênh thì cũng đã có một cái video rất là cụ thể về cái nội dung này, các bạn có thể tìm hiểu thêm nhé. Bước thứ ba đó là thực hành mindset, thị trường không nợ bạn. Hãy nhớ, thị trường không biết bạn là ai, không hề có ý định lấy tiền của bạn, vậy nên trả thù thị trường là vô nghĩa. Về cái điều này thì có rất là nhiều bạn, các bạn lại có một cái tâm lý đó là thị trường nó đang quest lot hay là nó đang cố tình tạo ra những cái bẫy để cho chúng ta có thể mắc vào. Tuy nhiên, bạn hãy hình dung như thế này. Cái thị trường Forex này nó là một cái thị trường giao dịch mà một ngày cái khối lượng giao dịch của nó đến cả hàng tỷ đô. Cho nên một cái số vốn rất là nhỏ của các bạn nó không ảnh hưởng gì đến thị trường cả. Và chính vì thế cho nên thị trường nó cũng không biết bạn là ai.
trong số vô vàn những cái người tham gia thị trường. Nếu như có xảy ra thua lỗ, chính là vì tại bạn mà thôi, không phải là vì thị trường nó cố tình gây ra những cái khó khăn cho các bạn. Bước thứ 4 đó là thay đổi thói quen sau thua lỗ. Thay vì ngồi tiếp tục canh chart, hãy đứng dậy đi dạo, tập thể dục hoặc là nghỉ một ngày. Lúc đó bạn sẽ có được trở lại cái tâm lý giao dịch tốt hơn. Bước thứ 5 đó là tập trung vào dài hạn. Một lệnh thua không nói lên gì cả. Trader chuyên nghiệp luôn nghĩ đến 100 lệnh tiếp theo chứ không phải chỉ một lệnh gỡ. Nếu bạn áp dụng được những điều này, bạn sẽ thoát khỏi cái bẫy nguy hiểm nhất, revenge trading. Tóm lại, revenge trading là một trong những cạm bẫy tâm lý nguy hiểm nhất và cũng là nguyên nhân hàng đầu khiến trader cháy tài khoản nhanh nhất. Nó khiến bạn mất kỷ luật, tăng rủi ro và rơi vào vòng xoáy tiêu cực. Cách duy nhất để tránh nó là có giới hạn thua lỗ, quản lý cảm xúc và nhớ rằng thị trường không nợ bạn bất cứ điều gì. Và từ đây cũng là toàn bộ những cái nội dung trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy like, share và subscribe để nhận thêm nhiều kiến thức về tâm lý trading. Chúc bạn giao dịch an toàn, kỷ luật và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.